Em Tương chào quý anh chị ạ. Hôm nay em Tương đang quay vị trí căn nhà với diện tích đất là 7x20. Nhà thiết kế là một trệt một lầu nhá. Căn nhà đang tọa lạc là tại khu dân cư Vĩnh Phú 2. Này là phường Bình Hòa, thành phố Hồ Chí Minh. Hướng căn nhà là hướng đông nam. Đường trước nhà là lòng đường là 11 m, vỉa hè mỗi bên là 3,5 m nhá. Vị trí nhà gần ngay góc ngã tư nên là rất thông thoáng. Sát bên căn nhà là có trường mầm non Mỹ Sài Gòn nhé quý anh chị. Căn nhà thì với diện tích đất là 140 m, thiết kế một trệt một lầu đó. Nhà đã hoàn công đầy đủ, pháp lý sổ riêng nhé. Vị trí thì tiếp giáp quốc lộ 13, di chuyển 15 phút là về tới trung tâm Sài Gòn. Anh chị nào quan tâm vui lòng liên